Chi tiết mức án đối với nhóm bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu giai đoạn 2. Với cáo buộc nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, bị cáo Trần Tùng, cựu Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ tỉnh Thái Nguyên, bị tuyên tổng mức án 12 năm tù, đồng cấp với ông Tùng. Hai cựu Phó Giám đốc Sở Y tế và Phó Giám đốc Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam, mỗi người lĩnh 2 năm tù. Xung công toàn số tiền nhận hối lộ, hưởng lợi bất chính. Sau 4 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trần Tùng, sinh năm 1978, cựu Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ tỉnh Thái Nguyên, mức án 7 năm tù về tội nhận hối lộ, 5 năm tù tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Tổng hợp hình phạt chung, bị cáo lĩnh 12 năm tù. Cùng nhóm tội danh nhận hối lộ, tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Văn, sinh năm 1965, cựu Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, 2 năm tù. Lê Ngọc Tường, sinh năm 1979, cựu Phó Giám đốc Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam, 2 năm tù. 14 bị cáo còn lại, người lĩnh mức án thấp nhất 12 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, cao nhất là 3 năm tù giam về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, che giấu tội phạm. Về dân sự, các bị cáo phải nộp sung công quỹ số tiền nhận hối lộ hoặc tiền hưởng lợi bất chính. Hội đồng xét xử đánh giá đây vụ án tham nhũng có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, diễn ra trong thời kỳ dịch Covid-19 bùng phát, được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm. Hành vi của các bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội, đã xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước, làm thay đổi tính nhân văn trong chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước đối với việc bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài nói chung và trong hoàn cảnh đặc biệt, người dân bị mắc kẹt trong đại dịch Covid-19, cần đến sự hỗ trợ của cơ quan chức năng nói riêng. Do đó, cần phải tuyên bản án nghiêm minh trước pháp luật. Lợi dụng chủ trương của Đảng, nhà nước. Trước đó, tại phần xét hỏi, bị cáo Trần Tùng cho hay khi được Ủy ban Nhân dân tỉnh giao nhiệm vụ đầu mối chủ trì, phối hợp với sở, ngành trong tỉnh thẩm định cơ sở vật chất đủ điều kiện nhập cảnh và cách ly. Ông đã trao đổi với doanh nghiệp tổ chức các chuyến bay và nhận thấy đây là cơ hội tăng thêm thu nhập nên bị cáo đã thỏa thuận thu tiền. Ngoài hợp đồng tranh thêm 6 đến 8 triệu đồng mỗi khách, toàn vụ án, ông Trần Tùng nhận hối lộ 4,4 tỷ đồng và hưởng lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng. Hai cựu Phó Giám đốc Sở Y tế và Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam trả lời xét hỏi cũng đều thành khẩn nhận tội. Cụ thể, bị cáo Nguyễn Văn Văn khai đã nhận hối lộ từ Nguyễn Thị Thanh, Phó Giám đốc công ty Bluesky, bị án ở giai đoạn 1 vụ án. Với tổng số tiền 450 triệu đồng, bị cáo Lê Ngọc Tường nhận 400 triệu đồng. Nói lời sau cùng, cả hai xin hội đồng xét xử cho hưởng khoan hồng. Bản án cho rằng, khi dịch Covid-19 bùng phát và diễn biến phức tạp, Chính phủ đã chỉ đạo tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước để phòng chống dịch. Chính phủ giao cho Văn phòng Chính phủ, tổ công tác của một số bộ ngành và địa phương thực hiện quy trình cấp phép chuyến bay và cho chủ trương cách ly. Lợi dụng chủ trương nêu trên của Đảng, Nhà nước và chức vụ quyền hạn được giao, một bị cáo công tác tại Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố đã thỏa thuận đưa, nhận hối lộ, làm trái công vụ để tham mưu, đề xuất chấp thuận chủ trương cho các doanh nghiệp đưa công dân về nước cách ly y tế tại địa phương. Các bị cáo thực hiện trực tiếp hoặc qua trung gian móc nối, thỏa thuận với cán bộ thuộc Bộ Y tế đưa, nhận hối lộ với số tiền lớn để có văn bản chấp thuận, xét duyệt cho công dân, khách lẻ về trên các chuyến bay đơn lẻ. Ngoài ra, có bị cáo lợi dụng vị trí công tác để ra giá với công dân nhằm trục lợi, hướng dẫn, xúi giục người liên quan khai báo gian dối, che giấu tội phạm, để cản trở việc điều tra, làm rõ tội phạm của cơ quan chức năng.